Và chúng ta sẽ đánh ở đây là 1 cm. Bên này ra bên này là 1 cm trên cái đường tròn mà chúng ta quay bán kính 7 cm đấy bạn. Thì bạn Vâng, xin chào mừng tất cả các bạn đã đến với chuỗi các video dạy thời trang miễn phí chuyên nghiệp của Vũ Trần Đức Hải Master. Thưa các bạn, tôi rất là vui vì ngày hôm nay chúng ta lại gặp nhau trong một bài giảng mà tôi nghĩ rằng các bạn sẽ vô cùng thích và các bạn sẽ thấy rất là tuyệt vời. Bởi vì ngày hôm nay Vũ Trần Đức Hải sẽ hướng dẫn cho bạn công thức để làm nên các cái mẫu cúp ngực, các cái đầm cúp ngực. Đấy, công thức nha, bạn nhớ rằng công thức để bạn làm nên các cái phiên bản đầm cúp ngực. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ học được 2 phiên bản bạn nhé, 2 phiên bản đầm cúp ngực. Trước khi vào cái bài giảng ngày hôm nay thì tôi xin chia sẻ một chút cái về tâm sự, gọi là tâm sự về cái phương pháp giảng dạy của Vũ Trần Đức Hải trên YouTube, trên những cái bài giảng miễn phí này. Trong thời gian vừa qua thì tôi cũng đã nhận được rất nhiều những cái phản hồi, những cái đánh giá, những cái lời comment bình luận của các bạn, và tôi rất là cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian viết những cái comment bình luận xuống phía dưới của video của tôi. Tất cả những cái comment bình luận đó nó như là một cái lời động viên, nó như là làm cho tôi hiểu rằng là tất cả những cái điều mà tôi cố gắng tôi làm để dành tặng cho tất cả các anh chị em làm trong lĩnh vực về thiết kế thời trang, nó thực sự rất là có giá trị và làm cho tôi có động lực để tôi liên tục ra những cái bài giảng phục vụ giúp đỡ, chia sẻ với những anh chị em chúng ta chưa có điều kiện đi học những cái khóa mà có phí, đúng không ạ? Thế thì thưa các bạn, là trong thời gian vừa qua thì tôi cũng đã thử nghiệm rất là nhiều các cái phương pháp về đào tạo giảng dạy. Có những cái chương trình là tôi đa số thì cái phương pháp giảng dạy của tôi là tôi nói rất là nhiều, nói rất là kỹ. Tuy nhiên là có một số rất là nhỏ các anh chị em là cho rằng là việc mà Vũ Trần Đức Hải nói nhiều thì nó mang tính chất là quảng cáo nhiều quá, hay là mang tính chất là nói nhiều quá nghe nó bị mệt. Đấy, có người bảo là nói nhiều quá nghe nó bị đau đầu, nó bị chóng mặt. Đấy, tuy nhiên là lại có rất nhiều người ngược lại thì lại có rất nhiều người muốn tôi nói thật kỹ, nói thật nhiều. Đấy, cho nên là ở video trước thì bạn sẽ thấy rằng tôi đã làm một cái video thử nghiệm, gọi là kiểu thử nghiệm, là tôi không nói một lời nào cả, từ đầu đến cuối nó chỉ có hình ảnh, phần âm thanh, âm nhạc thôi. Thì ở đây này, và bạn sẽ thấy rằng có một số comment viết rằng tuyệt quá, tuy nhiên tôi mong thầy vừa dạy vừa nói đi đôi có được không ạ? Cảm ơn thầy. Đấy, rồi là tôi vẫn thích là thầy giảng và nói hơn, thật tuyệt vời thầy Hải ơi, cảm ơn thầy. Rồi là xem video của thầy nếu mà không có tiếng thì sẽ mất tập trung và thiếu hứng thú, cảm ơn thầy về video tuyệt vời này. Đó, thì khi mà tôi đã nhận được rất nhiều cái ý kiến đóng góp như vậy thì tôi thấy rằng là hóa ra là đa số mọi người nhé, đúng là đa số mọi người phải chỉ đến 19% là mọi người vẫn muốn là thầy Hải vừa dạy kỹ vừa nói kỹ để cho các anh chị hiểu được. Vì điều này tôi thấy là cũng dễ hiểu thôi. Bởi vì sao? Vì con người của chúng ta nó có một cái điều đặc biệt, đó là chúng ta có ngôn ngữ, và ngôn ngữ nó giúp cho chúng ta hiểu nhau hơn, đúng không ạ? Với một cái sự mong muốn là dành tặng cho những người chưa có điều kiện để đi học. Rất nhiều người đã học các cái bài giảng miễn phí của tôi và họ đã làm được những sản phẩm, họ đã ra được thu nhập. Vậy nếu bạn chưa có điều kiện thì tôi khuyên bạn cứ xem những cái video miễn phí này, nó hoàn toàn giúp ích được cho bạn. Đây là những video bài giảng miễn phí có chất lượng cao, chứ không phải là những cái bài giảng mà chỉ dạy để cho các bạn xem cho nó vui đâu. Còn khi mà bạn có điều kiện, bạn vào những cái khóa có phí của tôi thì bạn sẽ được học hệ thống kiến thức, hệ thống tư duy thiết kế. Bạn học 1 và bạn sẽ biết 10 nhá, chứ không phải là học cái gì là biết cái đấy. Đấy là sự khác biệt khi mà học khóa có phí. Đương nhiên rồi, những người mất tiền thì họ sẽ phải học nó phải sướng hơn là những người mà mình không đóng tiền, đúng không ạ? Xã hội này, thế giới này nó rất là công bằng. Nó giống như việc là bạn làm sản phẩm cho khách hàng thì bạn không thể nào tặng mọi người miễn phí được, đúng không? Bạn bỏ công ra như vậy, Vũ Trần Đức Hải cũng bỏ công ra, tôi bỏ công ra tôi làm những khóa học chuyên nghiệp có phí thì bạn phải trả phí để bạn vào học. Cho nên hãy thể hiện lòng biết ơn, hãy comment những cái điều tuyệt vời xuống đây, hãy tương tác và hãy đặt những câu hỏi mang tính chất xây dựng nhé. Đó, thì chúng ta học ở đây là cộng đồng mạng, chúng ta phải biết cách comment, biết cách bình luận các bạn nhé. Tất cả chúng ta đều phải học nhé. Dù bạn làm nghề 10 năm, 20 năm hay 30 năm, chúng ta đều phải mở lòng mình ra để chúng ta học bạn nhé. Bởi vì kiến thức là vô bờ bến,
kiến thức là rất là rộng. Vũ Trần Đức Hải hàng ngày tôi làm các mẫu để tặng cho các bạn, nhưng hàng ngày tôi cũng học, tôi liên tục tôi học nhé. Không phải bây giờ là tôi kiến thức như này tôi vỗ ngực là tôi giỏi rồi, tôi không cần phải học đâu. Chúng ta phải học liên tục. Chúng ta sẽ phải học cho đến khi mà chúng ta không còn làm cái nghề này nữa bạn ạ. Thì như vậy mới là được. Bạn có đồng ý với tôi là chúng ta phải học mãi mãi không ạ? Và hãy coi việc học đấy là một sự hạnh phúc, một sự tuyệt vời. Thì như vậy chúng ta sẽ sáng tạo được mọi thứ rất là tuyệt vời nhé. 99% những người đang xem video này, các bạn đều là những con người rất là tuyệt vời, rất là tích cực. Cho nên bạn mới nghe những lời mà tôi nói và chia sẻ nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái video ngày hôm nay, cái chủ đề ngày hôm nay, đó là học về đầm cúc ngực. Thưa bạn, đầm cúc ngực là nó có rất nhiều các cái kiểu khác nhau bạn nhé. Và tôi biết rằng cái chủ đề đầm cúc ngực là một trong những chủ đề mà rất nhiều người làm thời trang chúng ta quan tâm, phải không ạ? Bởi vì những cái form cúc ngực nó làm cho người phụ nữ rất là đẹp, rất là sang trọng. Và nếu mà chúng ta làm nghề và chúng ta làm được những cái sản phẩm, những cái đầm mà cúc ngực ấy, thì chúng ta sẽ có cơ hội bán được cái giá thành rất là cao. Bởi vì đây là được xếp vào dạng gọi là hàng cao cấp, hàng dạ hội bạn nhé, hàng đi tiệc. Và bạn có mong muốn điều đó không? Bạn muốn tôi sẽ chia sẻ hết cho bạn không? Nếu bạn mong muốn, hãy comment xuống đây. Tuyệt vời quá, tôi muốn điều đó nhé. Đó là cách học tương tác vô cùng tuyệt vời. Ngay bây giờ chúng ta sẽ bước vào phần bài giảng làm mẫu cúc ngực. Xin mời các bạn. Vâng thưa các bạn, thì trong bài học ngày hôm nay, bài giảng ngày hôm nay thì tôi sẽ dạy tặng các bạn hai cái kiểu áo cúc ngực mà vô cùng quan trọng, vô cùng căn bản. Từ những kiểu này chúng ta sẽ phát triển ra các cái kiểu khác. Đó, và hai kiểu đó nó ở ngay dưới đây các bạn nhé. Đây, cái kiểu này là kiểu số 1 này bạn này. Kiểu số 1 này bạn nhìn thấy không? Cái phần cúc ngực nó sẽ có hình gọi là cong nhá, cong và ôm lấy cái phần bầu ngực. Đấy, và nó ở phần giữa là nó sẽ vê xuống. Được chưa? Đây kiểu số 1 này. Để bạn nhìn tưởng tượng cho dễ. Đây là kiểu số 1 nhé bạn nhé. Đấy. Và tôi sẽ hướng dẫn bạn tiếp làm kiểu số 2. Kiểu này bạn cũng sẽ thấy rất là nhiều, đúng không? Tức là cái đường ở giữa nó sẽ là một đường ngang. Nó sẽ là một đường ngang chứ không phải là một đường V nữa. Đây là kiểu số 2 bạn nhé. Thì hai cái kiểu này là kiểu rất là quan trọng và căn bản. Hôm nay tôi sẽ dạy cho bạn cách để làm thế nào làm hai kiểu này thật chuẩn. Bạn nhớ rằng là thật chuẩn nhé. Bởi vì làm cúc ngực này nó có rất nhiều cách. Nhưng ngày hôm nay tôi sẽ dạy cho bạn cách thật chuẩn. Bạn hãy ghi comment cái từ khóa vào đây: làm cúc ngực thật chuẩn. Làm cúc ngực thật chuẩn nhá. Để mà chúng ta nhớ cái bài này vô cùng là quan trọng và tuyệt vời. Bạn hiểu chưa? Thế thì hai cái phần phía dưới này, bạn sẽ thấy rằng cái mẫu này, mẫu số 1 này thì nó là một cái chân ôm. Mẫu số 2 này nó là một cái chân xòe. Thì thưa các bạn, cái phần phía dưới thì nó tùy vào cái thiết kế của các bạn nhé. Đấy, tôi chỉ tập trung dạy vào phần phía trên thôi. Còn cái phần dưới này thì nó là form cơ bản rồi. Trong bài này thì vẫn như mọi khi chúng ta sẽ cần phải làm phát triển những cái mẫu. Ngay cả mẫu cúc ngực như này nó sẽ dựa trên bộ dập siêu chuẩn, bộ dập gốc siêu chuẩn này nhá. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ dạy các bạn sử dụng bộ dập tỷ lệ 11. Là bộ dập lớn đấy. Cái bộ dập này là bạn có thể áp dụng luôn cho khách hàng của mình, luôn cho chính các bạn nhé. Bạn nào chưa có bộ dập này thì phải liên hệ sớm với chúng tôi để có bộ dập siêu chuẩn này trên tay nhé. Bộ dập này thì bạn sẽ trong này nó sẽ có cái form tỷ lệ 11 này, cộng thêm một cái form tỷ lệ 1/2 nữa, rất là xịn sò, đầy đủ thân trước thân sau tay nhá. Nếu mà bạn muốn có sở hữu cái bộ dập này thì xin mời bạn bỏ ra, ở đây là 460.000, tôi sẽ tặng bạn giá 395.000. Đấy, có gần 400.000 thôi nhá. Nếu mà bạn nghiêm túc, bạn muốn làm nghề chuyên nghiệp, một người nghiêm túc thì bỏ tiền ra nhá. Ok, bạn hiểu ý tôi chưa? Vâng thưa các bạn, chúng ta sẽ sao cho tôi một nửa của thân trước bộ dập đấy, bộ dập chuẩn đấy, một nửa thân trước và một nửa thân sau như thế này nhá. Và ở bài này thì tôi sẽ tập trung dạy cho bạn phần trên, cho nên là chúng ta sẽ cắt ở phần eo này ra. Phần bên dưới này các bạn hãy để lại nhé, để chúng ta sẽ phát triển ở cái phần chân nhé bạn nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tập trung làm ở phần bên trên. Đây là thân trước này, đây là thân sau. Ok chưa?
Chúng ta sẽ làm phần thân trước. Rồi, đầu tiên thì chúng ta sẽ áp dụng cái phương pháp xoay chuyển ly, tức là đóng cái be này lại để dồn cái be này chuyển sang đây bằng cách bạn nhìn này. Đây là đỉnh ngực, chúng ta sẽ kẻ xuống này cho tôi. Cắt đây và sau đấy chúng ta sẽ đóng sập cái này lại. Ở phần trên vai này các bạn sẽ chia đôi ra cho tôi. Đây vai của chúng ta có độ rộng là 10,05 cm thì chúng ta sẽ chia đôi ra 5,25. Rồi sau đó bạn sẽ lấy cho tôi một cái compa. Cái compa này bạn sẽ lấy cho tôi cái độ rộng của nó là 7 cm bạn nhé, 7 cm. 7 cm nhé. Và chúng ta sẽ đặt vào đây. Chúng ta sẽ quay một cái vòng tròn. Như vậy là chúng ta sẽ có cái vòng tròn này bán kính là 7 cm, còn đường kính là 14 cm, đúng không nào? Thì vì sao mà chúng ta lại vẽ cái đường tròn này ạ? Thưa các bạn là đây tôi có một cái đệm ngực. Đây là cái đệm ngực đúng không ạ? Đây. Thì khi mà chúng ta vẽ hình tròn này để chút nữa chúng ta sẽ xác định được cái gì ạ? Chúng ta sẽ xác định được độ rộng của cái quả ngực. Đó. Và nên nhớ rằng khi mà cái này đặt vào đây nó rộng này thôi. Và thực tế thì chúng ta sẽ đo tôi sẽ đo cho bạn cái vòng cung, đường kính vòng cung của cái này, đúng không ạ? Đấy, bạn nhìn cái bát này đặt vào đây nhá, là nó nhỏ hơn này nhá. Nhưng mà thực tế khi chúng ta đặt ở đây, cái thước này nó ăn theo khối này. Đây bạn nhìn này. Thì ở đây cái bát này nó là 14,5. 14,5. Đó. Ngày hôm nay tôi sẽ dạy cho các bạn tất cả những kiến thức căn bản nhất về cúc ngực để bạn có thể hiểu được nhé. Bình thường mọi người cứ làm ào ào dạy cho các bạn thì các bạn sẽ không hiểu được vì sao như vậy, đúng không? Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nghiên cứu sâu. Bạn có muốn nghiên cứu sâu không ạ? Nghiên cứu sâu không ạ? Hãy ghi ở đây tôi muốn nghiên cứu sâu nhé. Đây 14,5. Đấy còn đấy, xong chúng ta đặt ở đây. Đấy, thì cái đường tròn này của chúng ta mới là 14 thôi. Được chưa nào? Vì vậy là khi mà chúng ta vẽ này thì chúng ta sẽ xác định được là khi chúng ta làm cho khách muốn làm kín, làm hở hay là làm hở vừa vừa thì chúng ta sẽ làm chủ được. Đây là một cái bí quyết rất là quan trọng nhé. Chứ bình thường chúng ta cắt thì kiểu cắt theo thói quen, đúng không nào? Và mình không có cái cơ sở để chúng ta điều chỉnh. Nhưng cái hình tròn này khi mà chúng ta vẽ ra thì nó chính là cơ sở. Được chưa ạ? Rồi, và trong cái bài này thì tôi sẽ đưa cái 7 cm này á, nó là một cái thông số trung bình của cái cúc ngực của Việt Nam nhá. Trong cúc ngực thì người ta phân ra các cỡ nhá, A, B, C, D, tức là chỉ các cái độ to nhỏ khác nhau của cái phần quả ngực của người phụ nữ đấy. Thì cỡ A là nhỏ nhất, xong rồi đến cỡ B lớn hơn, cỡ C, cỡ D, D là rất là lớn nhá. Bạn có thể xem cái bảng thông số tham khảo nhá về các cỡ cúc ngực A, B, C, D, tôi sẽ cho hiện lên màn hình nhé, bạn có thể xem. Đấy, rồi ok, thì trong này chúng ta cứ nhớ rằng là cái vẽ một cái đường tròn có đường kính bán kính là 7 cm. Được chưa? Rồi, ok. Đấy là cái thứ nhất. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ vẽ lên đây cho tôi. Từ cái đường 7 cm này các bạn vẽ lên đây cho tôi 1 cm. Thì như tôi nói là tôi làm cái này là ở mức độ là trung bình, thông số trung bình, tức là nó cũng vừa kín vừa hở, không kín quá mà cũng không hở quá. Nếu bạn muốn hở, tức là hở cái phần bầu ngực ở phía trên ra nhiều hơn, mặc nó sexy hơn, thì bạn hạ thấp xuống là 7 cm. Được chưa ạ? Còn tôi thì tôi sẽ nâng lên cộng thêm 1 cm nữa. Được chưa? Đây, cộng ở đây 1 cm. Tức là từ đây lên đến đây là mấy cm ạ? Là 8 cm, đúng không ạ? Rất là rõ ràng để bạn nắm được nhá. Rồi tiếp theo chúng ta từ phía đường ngang ngực này chúng ta lên đây cho tôi là 1 cm. 1 cm. Đây là 1 cm bạn nhá. Đây, tôi sẽ cho nhỏ lại như này để các bạn nhìn rõ. Các bạn chịu khó nhá.
Như tôi đã nói đấy, là bởi vì là Vũ Trần Đức Hải rất là muốn là ghi các cái số bằng bắn trên màn hình để cho các bạn nhìn cho nó rõ, nhưng mà tuy nhiên là thời gian của tôi không cho phép. Tôi không có đủ thời gian, bởi vì làm video này xong cái là phải đem đi dựng xong là nhanh nhất để đưa lên cho các bạn xem. Đấy, cho nên là bộ phận kỹ thuật là họ không có quá nhiều thời gian đâu, làm này mất cũng phải 6-7 tiếng đấy. Đấy, cho nên là không thể ghi số được, thì các bạn mong các bạn thông cảm và các bạn có thể tập trung nghe tôi nói cũng như nhìn cái số này. Tôi sẽ cố gắng viết số thật đẹp, thật rõ để cho bạn nhìn cho nó dễ nhé. Thông cảm giúp tôi. Rồi, ok, và ở đằng sườn này các bạn sẽ cũng đánh xuống cho tôi. Ở sườn này thì là chúng ta đánh xuống là 1,2 cm bạn nhé. 1,2 cm. Đấy, cố gắng lắm rồi, số là chữ nó chỉ được thế này thôi, chứ tôi nó xấu lắm. Đấy các bạn, chịu khó. Rồi, ở đường sườn này chúng ta sẽ đánh âm vào giúp tôi là 1,2 cm nữa. Đấy. Các bạn biết là vì sao chúng ta phải đánh âm không ạ? Thưa các bạn, là cái độ cung ngực ấy, để cho nó có độ ôm và nó không bị tụt, thì bao giờ cái phần thông số này, cái vòng này, chúng ta sẽ phải đánh âm ở đây để nó sẽ ôm vào. Còn nếu mà các bạn cắt bằng, các bạn đo cái phần ngực chặn trên của khách hàng ấy, mà các bạn cắt bằng như thế thì nó sẽ rất dễ bị bửa và nó sẽ bị tụt nhá. Đấy là nguyên tắc của đồ cung ngực. Bạn nghe rõ không ạ? Nếu mà bạn nghe rõ bạn comment trong đây. Đánh âm phần sườn 1,2 cm. Và sau đó chúng ta sẽ kẻ xuống như thế này. Bạn kẻ thẳng xuống cho tôi. Kẻ thẳng xuống như này cho tôi nhá. Đó, để sâu vào vì sao mà đánh âm như thế để không bị tụt thì tôi xin phép là dành thời gian khác, bởi vì là nói kỹ quá, nhiều quá thì nó bị mất thời gian của tất cả các bạn và chúng ta nhé. Đấy, không mọi người lại bảo là dạy dài dòng quá, được chưa? Ok, đấy là phần chúng ta các cái con số là như vậy nhá. Thì bây giờ là chúng ta sẽ vẽ cái phần ở phía trên này. Cách vẽ này đơn giản lắm, bạn lấy cái thước cho tôi. Chúng ta sẽ lấy cái thước, chúng ta đặt như thế này. Các bạn có thể vẽ một lần độ gọi là trước bằng bút chì để chúng ta sẽ xem là cái đường đã ok chưa nhá. Chỗ ở vị trí này thì các bạn quay ngược thước nhé. Ở vị trí này thì các bạn để thước như này này. Sau đấy bạn lại quay ngược thước như này cho tôi. Tôi sẽ làm rất là từ từ và chậm để cho bạn có thể quan sát được kỹ ạ. Rồi, ok. Sau đó bên này thì các bạn đánh như thế này cho tôi. Thì cái độ sâu này nó do chúng ta muốn nhé. Nếu bạn muốn là bớt sâu thì bạn có thể đưa lên đây một chút nhé. Còn bạn muốn sâu nhiều thì bạn cho vào đây nhá. Cái này là tùy. Tôi sẽ lấy cái thước này, sử dụng cái thước này xem sao nào. Có lẽ là tôi sẽ đẩy lên một chút nhá, để cho nó đỡ sâu. Sâu quá thì không phải là ai cũng mặc được, đúng không? Đây, tôi sẽ lùi xuống đây. Bạn sẽ thấy rằng với cách làm như thế này thì vô cùng là chính xác, chuẩn, đúng không? Tôi sẽ đo từ dưới này lên để cho bạn nhìn được cái thông số này. Từ đường ngang ngực lên 3 cm cho tôi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến phần xử lý 3 cái vị trí nha. 3 cái vị trí chúng ta cần phải xử lý. Tôi gọi đây là vị trí A. Đây nha, cái đường này tôi gọi là đường A. Đây là đường B. Và đây là khu vực C. C thì nó sẽ gồm cả hai cái này nhá. Đây cũng là C, đây cũng là C này. Ở phía A này. Và chúng ta sẽ đánh ở đây là 1 cm. Bên này ra bên này là 1 cm. Trên cái đường tròn mà chúng ta quay bán kính 7 cm đấy bạn. Thì bạn từ cái điểm, cái đường này bạn sẽ đánh ra đây là 1 cm nhé. Bạn thấy chưa? Làm cung ngực nó phải kỹ như thế này. Ở vị trí này các bạn sẽ đánh cho tôi là đây, cái đường ngang này này nhá. Tôi sẽ kẻ đường ngang này, bạn nhìn cho rõ này. Đây là đường ngang ngực, đúng không? Bạn đánh cho tôi lên phía trên là 8 mm
tức là 0,8 cm đấy. Xuống phía dưới là 8 mm, 0,8 cm đấy. Đó, tổng cái này là bao nhiêu ạ? 8 cộng 8, 16, tức là 1,6 cm. Được chưa? Sau đây chúng ta kẻ đây. Rồi, ở phía phần vị trí C này, các bạn đánh vào đây cho tôi mỗi bên 0,5 cm nhá. Từ cái đường thẳng này, bạn sẽ đánh cho tôi 0,5 cm. 0,5 cm. Được chưa? Đây 0,5. Đó. Sau đó chúng ta sẽ kẻ. Rồi, học đến đoạn này bạn đã thấy là hay chưa? Đấy, thưa các bạn, là tôi đã chỉ cho các bạn các cái thông số, và cái này là cái rất là quan trọng bạn nhé. Đây, tí nữa chúng ta sẽ cắt cái phần này đi. Tôi sẽ gạch này để các bạn nhìn cho nó dễ này. Nếu bạn thấy rằng đến đoạn này là đã thấy là rất là hay rồi, hãy ghi chữ hay quá đi, để chúng ta sẽ cùng nhớ. Rồi tiếp đến chúng ta sẽ phát triển cái phần đằng sau này, thân sau. Thì chúng ta lấy cái phần thân sau để thân trước, cạnh thân trước này nhá, giáp nhau với phần sườn như này. Đấy, chúng ta cùng xem lại cái bản phác thảo này. Đằng trước nhá, đằng sau thì nó sẽ là đi chéo xuống nhá. Các bạn có thể làm đi ngang, nhưng mà theo mẫu này thì tôi sẽ là cho đi chéo xuống nhá, thì nó sẽ đẹp. Đó. Thì ở đằng sau này các bạn sẽ lấy lên cho tôi là 13 cm. Bạn có thể lấy 15, có thể lấy ngang bằng cũng được, nhưng mà ở đây tôi sẽ lấy là 13,5 cm. Được chưa? Ở phần vị trí này chúng ta cũng lấy xuống là 1,2. Sau đó bạn đặt này. Ở đây bạn lấy vào cho tôi giống như ở thân trước ạ. Chúng ta lấy vào là 1,2 cm. Đánh âm sườn, đúng không? Và chúng ta cũng kẻ chéo xuống như này. Đấy, bạn thấy không? Tất cả phải đánh âm sườn hết. Vì sao như vậy thì khi nào có điều kiện tôi sẽ chia sẻ với các bạn nha. Phải đánh âm vào hết. Cái này nó còn tùy thuộc vào từng người cơ. Có những người đánh âm nhiều, có những người đánh âm ít cơ nhá. Đấy. Bây giờ bạn bởi vì là trong thời lượng chương trình này tôi không giải thích được quá nhiều, thì bạn cứ làm theo của tôi là cũng ok. Ở vị trí cái ly đằng sau này, thì tại điểm vị trí này này, chúng ta đánh ra đây phía ngoài 0,5. Từ vị trí này bạn đánh ra đây 0,5 tiếp. Tức là ở trên này chúng ta đánh tổng cộng là bao nhiêu ạ? 0,5 cộng 0,5 là bao nhiêu ạ? Là 1 cm, đúng không nào? Và sau đấy bạn kẻ thẳng cái này xuống. Nào, bạn đã thấy ai dạy cái công thức cho bạn như thế này chưa? Tôi tin là rất là ít, đúng không? Rất là ít, ngày hôm nay bạn mới biết được cái công thức này. Rồi, và sau đó thì chúng ta sẽ sang phần tiếp theo là phần cắt thôi nha. Phần cắt cũng rất là quan trọng, bạn phải chú ý nhá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt này. Đầu tiên chúng ta sẽ cắt cái miếng đằng sau trước nhá. Bạn nhìn này, bạn sẽ gập cái phần mà cái đường xanh xanh này chúng ta vừa vẽ nhé. Chúng ta gập theo cái đường này. Sau đó chúng ta gập lên đây. Thấy chưa? Gập trùng vào cái đường bên này. Ok, bạn thấy không? Khi mà mình gập thì mình thấy là cái này nó không hoàn toàn bằng nhau, đúng không? Nó hơi lệch lệch một tí. Đấy. Cho nên là chúng ta phải, bởi vì là vừa rồi chúng ta vẽ nó là đường chéo mà. Chúng ta sẽ vẽ lại. Còn bây giờ chúng ta cắt này. Cái này nhá, cái đằng sau này thì nó sẽ tùy theo thiết kế của bạn. Nếu mà thiết kế của bạn muốn là có đường bổ này, thì chúng ta cắt tách cái này ra thành hai miếng rồi, được chưa? Thế còn nếu mà bạn muốn là đằng sau nó không có đường bổ như thế này, được chưa? Thì bạn sẽ dán liền, coi như sẽ không có đường ấy nữa, không có đường can nữa. Rồi chúng ta sẽ viết thông tin vào đây ạ. Như vậy thì bạn cứ vẽ trùng với cái đường chính giữa của cái đường can này. Ok. Nếu mà nó là một miếng, còn hai miếng thì nó sẽ hai canh vải vuông góc với cái đường phía dưới này. Thân sau nhân với 2 vải chính nhá, nhân với 2 lót này. Chỗ này bạn cần ghi rõ giúp tôi, đây là sườn, không là hai cái miếng này nó giống nhau nhá.
Hoặc là người ta tra nhầm, còn đây là đường tra khóa này nhá. Thì đây là đường tra khóa, được chưa? Phải ghi rõ như vậy. Món này đúng không ạ? Rồi, bây giờ chúng ta sang phần thân trước này. Bạn đặt cái này vào đây cho tôi để kiểm tra độ khớp. Mình phải luôn luôn cẩn thận. Đây. Đấy, nó khớp như này là ok này. Thì trên ngực này, bạn lại làm như thế này cho tôi. Bạn gập một cái cạnh vào cho tôi như thế này. Đấy, bạn gập đây. Bạn nhìn đâu? Khi mình gập vào thì nó bị lệch đúng không? Lệch chút xíu đấy nhá. Thì mình đặt lại cái thước. Rồi, đặt lại cái thước. Và sau đó chúng ta sẽ cắt. Tôi nói bạn làm theo đúng phương pháp này thì chúng ta sẽ có một cái dập, cái form cúc ngực vô cùng là chuẩn luôn nhé, vô cùng là chuẩn luôn. Và phương pháp này là phương pháp Vũ Trần Đức Hải đã nghiên cứu cũng như là học tập được của nước ngoài nhé, của những cái nước phát triển đó. Ngon đấy, bạn thấy đẹp chưa? Đấy. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt tiếp ở đây. Bạn sẽ cắt tiếp ở đây cho tôi. Ở đây bạn nhớ là cắt lượn vào trong một chút nhé, cho nó tạo cái độ cong. Cắt ở đây này, chỗ này bạn nhớ đấy. Sau đó bạn sập cái này vào cho tôi. Rồi, đây là bước đóng sập căn bản nhé. Chưa xong đâu, bạn hãy tiếp tục theo dõi. Bây giờ chúng ta sẽ đến bước tinh chỉnh này. Rồi sau đó đến phần này là phần tinh chỉnh thì các bạn tập trung vào nhé. Thứ nhất này, ở cái miếng phía trong này, từ đây đến đây các bạn đánh dấu cho tôi điểm 9,5. Và chúng ta lấy đo đoạn này xuống phía đây. Chúng ta sẽ lấy đối xứng qua cái tâm ngực này. Bạn sẽ đặt thước cho tôi. Ở phần đỉnh ngực này bạn ra cho tôi là 0,5 cm. 0,5 bạn nhá. Rồi sau đó là chúng ta sẽ đặt cái thước như thế này. Chỗ này chúng ta sẽ quay ngược thước. Rồi bên này thì chúng ta lại đánh âm vào cái đầu nhọn này. Bạn đánh âm vào cho tôi 0,5. Ở chỗ này chúng ta ra mà, bên này chúng ta lại vào. Và cái này chúng ta cũng chia đôi ra này. Chúng ta sẽ đặt thước như thế này. Ở đây cái đường này, bạn sẽ kẻ thẳng cái này. Sau đó chúng ta sẽ cắt nhé. Chúng ta sẽ cắt theo đúng cái đường này và lượn mềm mại. Rồi bạn thấy chưa? Bạn thấy cái đường cong này nhìn nó đã rất là đẹp chưa? Tí nữa thì cuối video tôi sẽ nói cho bạn về phần may, về phần lên cái form này trên ban đầu canh như nào. Bạn nhớ phải xem đến cuối phần này nhé, bởi vì nó còn rất nhiều thứ mà chúng ta cần phải biết đến để làm được cái form. Ở đây mới là bước gọi là bước thiết kế các bạn nhé. Và như vậy là chúng ta đã xong được cái phần thân trước, thân sau này. Và ở đây chúng ta sẽ vẽ canh vải nhé bạn nhé. Có hai cách đánh canh vải. Canh vải thứ nhất là bạn đánh theo chiều dọc này. Đây là một cách này. Em bạn cứ đánh cái này vuông góc với cái phần đường ngang eo nhá. Cái này thì nếu mà bạn có đường can giữa thì bạn sẽ nhân với 2 vải chính nhé. Theo mẫu này là đường can giữa. Đây thì chúng ta ghi thân trước này, nhân 2 vải chính, 2 lót, được chưa? Bên này cũng là nhân với 2 vải chính, nhân 2 lót, được chưa? Rồi đó, còn nếu mà cái này mà gập đôi thì cái này nhân với 1 thôi, được chưa? Đó thì đây là xong
kiểu thứ nhất, kiểu 1 nhá. Kiểu 1 nhá. Được chưa nào? Và chúng ta sẽ sang kiểu số 2. Sang kiểu số 2 là kiểu này. Kiểu số 2 nhá. Kiểu số 2 thì đơn giản thôi, nó sẽ phát triển được kiểu số 1 nhá. Xin mời các bạn. Vâng, sau đây thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách làm kiểu cúp ngực số 2 nhá, là cái kiểu này vào này nhá. Thì đây là kiểu số 2. Chúng ta sẽ nhìn ở cái bảng phát thảo này, nó dễ tưởng tượng này. Tức là cái kiểu này thì nó ở phần này nó sẽ bằng luôn bạn nhé, và nó không có đường can ở giữa nhá. Cái kia thì có đường can ở giữa, cho nên nó sẽ có một cái chút khác biệt. Còn riêng đằng sau thì nó sẽ giống như cái kiểu số 1. Đằng sau thì chúng ta sẽ không cần phải làm nhá. Thì chúng ta sẽ sử dụng luôn cái bộ dập của mẫu số 1, ở phần cũng số 1 chúng ta làm nhá. Thì các bạn sẽ lấy cho tôi một tờ giấy này, dài như thế này. Đây, một tờ giấy dài. Bạn có thể sau đó bạn kẻ cho tôi một đường chính giữa tờ giấy. Chúng ta sẽ đặt cái này vào đây. Bạn sẽ vẽ cho tôi cái đường này. Bạn có nhìn thấy cái đường chéo này không ạ? Bạn kẻ này cho tôi. Đó. Chúng ta đặt vào đây, trùng sát này. Bạn có thể đặt theo cái đường trắng hoặc là đặt theo cái mép cũ, cái đường cũ ở bên trong này nha. Bạn nhìn tôi là cách tôi làm này. Đó. Sau đó chúng ta vẽ từ cái điểm này, từ cái điểm của cái đường thẳng này chúng ta vẽ, gọi là sang dấu đấy các bạn. Ở đây bạn kẻ một đường như này cho tôi. Và sau đấy từ đoạn phía dưới này chúng ta lấy lên 1,6 cm. 1,6 cm nhé. Đây là 1,6 cm. Vì sao lại? Thưa các bạn, bởi vì là ở cái mẫu số 1, vì chúng ta có đường can ở giữa thì chúng ta muốn ôm vào cái phần ngực thì chúng ta sập vào 1,6 cm, đúng không ạ? Bạn nhớ ạ, ở phần 1 á. Đây là mẫu 1 này. Nó có đường can ở giữa, vì vậy chúng ta phải sập vào để nó ôm vào cái phần ngực. Đấy, bạn thấy hay không? Còn cái mẫu số 2 thì chúng ta không có đường can ở giữa, và cái này nó sẽ là đường thẳng cắt ngang như thế này. Vì vậy chúng ta cần phải trả lại cho cái form cũ, chúng ta sẽ không sập nữa. Được chưa? Thì nó sẽ ở đây, chúng ta đánh dấu ở đây này nhá. Sau đó này, bạn nhìn cách tôi làm này. Bạn có thể lấy cái dùi, bạn nhấn vào đây, bạn xoay này, xoay cái điểm này này, cái điểm này nhá, điểm này này. Đấy, bạn xoay lên trên này cho tôi. Được chưa? Đấy, bạn hiểu cái cách làm chưa? Đó, chúng ta xoay lên đây. Bao giờ cái điểm này nó trùng với cái điểm 1,6 này. Đơn giản mà, đúng không? Đấy, tức là đây là cách chúng ta trả về. Vừa rồi thì chúng ta sập cái form, chúng ta sập form này thì chúng ta lại trả về như cũ. Đó, sau đấy chúng ta vẽ. Rồi chúng ta vẽ lên đây nhá. Cái đường này đừng vẽ xuống. Sau đó cái thước này các bạn đặt ngang này cho tôi. Làm sao vuông góc với cái đường trục này. Đây, chúng ta đặt này, vuông góc này. Rồi, chúng ta vẽ ngang này nhá. Đường này phải vuông các bạn nhé. Rồi, ok. Cái miếng bên này thì chúng ta sẽ không cần phải điều chỉnh gì cả. Các bạn cứ thế bạn sao thôi. Rồi, tôi sẽ gập luôn cái đôi cái này vào nhé bạn nhé. Tôi sẽ gập đôi luôn này. Chúng ta sẽ lấy một cái ghim. Tôi ghim cái này vào. Vì tôi sẽ cắt luôn này để tí lên form cho các bạn xem luôn nhé. Bấm nhá, chúng ta lấy kìm bấm dấu bấm này. Rồi, bạn thấy rất là nhanh đúng không? Ở đây tôi sẽ vẽ cánh vải này. Cánh vải thì nó sẽ song song với cái trục này. Rồi cái này gập đôi vào nhá. Chúng ta ghi này, thân trước nhân một vải chính, một vải lót, vải chính, xin lỗi, hai vải chính, hai lót, sườn. Ok, và bây giờ tôi sẽ dán cái này vào, coi như kiểu là mình may vào để mình xem ở cái form mà chuẩn của nó như thế nào bạn nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau xem này.
Đó, tôi đã dán xong và chúng ta sẽ cùng xem là cái form khi mà dán xong thì nó sẽ như nào để các bạn nhìn được dễ. Đây là cái mặt này, bạn nhìn được dễ nhá. Đấy, bạn thấy không nha, chưa đưa lên manu canh đâu nhá. Bạn sẽ thấy rằng đấy, form thì nó phải như thế này, thấy chưa? Cái phần mà ngực ấy nó phải tròn, cái yêu cầu nó phải tròn và nó phải lên form. Đó thì các bạn đợi đến một chút nữa, tôi sẽ đưa lên manu canh để các bạn nhìn cái độ căng của nó nhá, độ căng của nó cũng như là cái cách may nhá. Tôi sẽ nói cho bạn cách may, được chưa nào nhá. Tôi sẽ làm nốt cái form số 1, đây là form số 2, form số 1 để chúng ta sẽ cùng xem. Ok nhá, đẹp chưa? Ấy, thấy chưa? Rất là đẹp, thấy chưa? Ok. Vâng, thưa các bạn, hai em đầm cúc ngực phiên bản số 1 và số 2 thì ngay ở đằng sau tôi đây. Bạn thấy không? Đây là phiên bản số 1 này. Đó, bạn thấy là vô cùng là đẹp, nó lên cái khối nhá. Và bạn lưu ý rằng là ở đây tôi chưa dùng cái độ ngực nhá. Và cái này là cái giấy cho nên là nó khá là cứng. Còn khi lên vải thì những cái chỗ này chúng ta là căng với cái kỹ thuật lao đồ cúc ngực. Chúng ta sẽ lao ủi và sẽ xử lý thì nó sẽ căng lên rất là đẹp. Nhưng mà chúng ta nhìn cái form tổng thể này, đấy bạn thấy không? Nó rất là sắc nét. Thứ nhất là nó phải ôm cúc ngực nhá, là phía trên này phải ôm nhá, phải ôm. Thứ hai là cái phần ngực này nó phải tạo ra cái độ tròn của mặt ngực nhá, để nó quyến rũ. Và bạn thấy là cái phiên bản này, phiên bản số 1 này thì nó có cái đường can ở giữa, cho nên chúng ta sẽ làm được là nó sẽ ôm vào, nó sẽ tạo ra một cái thắt ở đây, ôm vào là tôn cái quả ngực. Cái kiểu này là vô cùng là sexy nhá. Rồi cái kiểu số 2, bạn sẽ thấy rằng kiểu số 2 thì nó sẽ khác một chút nhá. Khác một chút là gì ạ? Là chỗ này nó phẳng, bạn thấy này, đẹp chưa? Đấy, mới lên giấy đây nhá, còn lên vải thì còn đẹp nữa, vô cùng chuẩn. Và tôi bật mí với các bạn là nếu mà các bạn thích cái form này của tôi, các bạn vẫn có thể tự làm theo hướng dẫn của tôi. Nhưng nếu bạn thích cái form này của tôi thì tôi sẽ tặng bạn cái form này. Tôi sẽ tặng bạn cái form này nhá. Thì chút nữa tôi sẽ nói cái đường link nhá, là sẽ để đâu để các bạn vào, các bạn sẽ được tặng miễn phí cái form này nhá. Tôi sẽ tặng bạn và tôi sẽ làm luôn cả phần dưới. Bạn nhớ rằng là ở phần dưới chúng ta có gì ạ? Có cái phần chân. Tôi tặng luôn bạn phần dưới nhá. Rồi là phần dưới này thì có chân xòe trên ô, có nghĩa là tôi sẽ tặng luôn bạn miễn phí hai cái bộ dập này, hai bộ luôn trong một cái file nhá. Bạn chỉ cần lấy ra bạn in cái là xong, được chưa nào? Và về may cái này nhá, thì thưa các bạn là đối với hai mẫu này thì là hai mẫu gọi là khá là căn bản, cho nên là cái cách may thì nó cũng đơn giản thôi. Đầu tiên là về phần vải, hãy chọn những cái vải mà trông nó cao cấp một chút, những cái vải mà nhiều làm đồ cưới đấy, tata cũng được, hoặc lụa, hoặc là phi mờ, phi hay da đều được. Và chúng ta nên ủi keo ủi thì cái mặt phẳng, mặt vải nó sẽ đẹp hơn nhá. Và khi may thì các bạn nhớ rằng là cái này chúng ta sẽ hơi cầm vào một chút và chúng ta sẽ may kèm cái dây chống vai. Bạn có biết cái dây chống vai không nha? Nếu mà bạn chưa biết dây chống vai thì tôi sẽ có gì đó tôi sẽ hướng dẫn cho bạn. Thì cái cách may là chúng ta sẽ may lớp ngoài lớp trong với nhau, cắt y hệt nhá. Cái này thì bạn sẽ sử dụng cái đệm ngực tròn tròn như thế này để chúng ta sẽ đưa vào phía bên trong, được không? Trong giữa hai lớp ấy, để sau đấy là chúng ta để tạo ra cái độ căng. Và bạn từ từ hãng rời khỏi màn hình, bởi vì sau đây thì tôi sẽ chia sẻ một số các cái thông tin mà tôi nghĩ rằng bạn sẽ rất là thích. Thưa các bạn, thì với những cái thiết kế đầm cúc ngực, về kiến thức làm đầm cúc ngực cũng như kiểu đầm cúc ngực thì nó vô vàn vô tận, rất là nhiều các bạn ạ, rất là nhiều. Ở đây hai cái mẫu ngày hôm nay tôi dạy cho các bạn chỉ là kiểu đơn giản thôi. Thực tế nó sẽ có rất nhiều kiểu khác nhau, bạn có thể nhìn thấy trên màn hình nhé. Ở đây chúng ta sẽ thấy rằng có rất nhiều kiểu khác nhau mà tôi biết rằng là các bạn đang rất là muốn để có thể thực hiện được cái kiểu đấy, đúng không ạ? Ngày hôm nay thì tôi dạy cho bạn kiểu đơn giản rồi, nhưng mà bạn nên nhớ rằng làm form cúc ngực muốn đẹp ấy thì ngoài cái phần thiết kế dập ra thì cái phần kỹ thuật dựng, tức là may và dựng lên form vô cùng quan trọng nhé. Chứ còn chúng ta mới làm đến đây thì nó mới được 50% thôi, form này mới quyết định 50%, còn lại là cách xử lý vải này, cách may này, rồi vô vàn kỹ thuật. Thì bạn có thể nhìn một số các cái hình ảnh này, để mà làm mẫu cúc ngực thì nó sẽ phải có những trải qua một số các kỹ thuật gì đó. Cho nên là tôi đã suy nghĩ rất là nhiều về cái nhu cầu của những người muốn làm những cái đồ cúc ngực. Chúng ta có rất nhiều mẫu, chúng ta có rất nhiều kỹ thuật khác nhau, cho nên tôi có dự định, tôi sẽ nói dự định này xem bạn có hưởng ứng không.
là tôi đang có dự định là tôi sẽ làm một cái khóa học dạy các bạn chuyên về làm đồ cúp ngực. Và khi bạn học thì bạn sẽ được học những cái kiểu mà căn bản cho đến kiểu nâng cao, kiểu cực kỳ đẳng cấp. Đấy, kiểu rất là đẹp nhá, rất là đẹp. Bạn nên nhớ rằng cúp ngực này nó có nhiều kiểu, những cái kiểu này là kiểu đơn giản thôi. Đơn giản thì tôi nghĩ rằng là ngày hôm nay thì bạn học bạn đã làm được rồi. Nhưng những cái kiểu phức tạp thì chúng ta sẽ phải cần vào những cái lớp chuyên nghiệp. Tôi sẽ làm cái lớp chuyên nghiệp nhá. Và ở đó tôi sẽ dạy cho bạn từ kỹ thuật cắt mẫu dập cho đến cái kỹ thuật mà làm sao ạ? Dựng lên, may lên. Kỹ thuật may là rất là quan trọng. Bạn sẽ thấy rằng là để làm đồ cúp ngực thì nó còn có những cái loại sử dụng những gọng kim loại, gọng nhựa nhá. Có một số cái phụ kiện vào khoảng 20 cho đến hoặc là cuối tháng 12. Nó tùy vào cái việc mà tôi phải chuẩn bị cái thời gian để làm bài giảng quay cho các bạn. Chúng ta sẽ học được online. Vì vậy cái khóa học cúp ngực này, thiết kế đầm cúp ngực này, tất cả các bạn ở trên thế giới này, ở Việt Nam, ở trên thế giới, chúng ta đều có thể học được bạn nhé. Một tin rất là vui. Và tôi sẽ dạy cho các bạn thật sự kỹ. Bạn học online bạn có thể làm được giống như là bạn đi học trực tiếp. Bạn thấy một khóa học như thế thì có sướng và tuyệt vời không ạ? Học phí của khóa học này sẽ là bao nhiêu và để đăng ký khóa học này thì sẽ như thế nào? Thì thưa các bạn, bình thường một cái khóa học mà về đồ cúp ngực, đồ gọi là cúp ngực này nó xếp vào dạng cao cấp và đồ xã hội ấy, thì bình thường học phí của nó sẽ là khoảng từ 15 cho đến 20 triệu bạn nhé. Nhưng vì tôi rất là yêu mến các bạn và tôi rất là mong muốn là các bạn sẽ học cái khóa cúp ngực này để mà gia tăng cái doanh số của mình. Bạn biết rằng bây giờ mình làm một cái đầm cúp ngực đúng không? Mình có thể bán từ 5 triệu, bét cũng phải 5-6 triệu trở lên nhé. Có cái cao cấp mà bạn làm form đẹp, chất liệu đẹp thì có thể bán 10 triệu trở lên. Đấy, cho nên là tôi rất là khuyến khích bạn học. Vì vậy tôi sẽ để một cái giá học phí vô cùng là tuyệt vời nhá. Bạn sẽ không tin được đâu. Nó sẽ chỉ có giá học phí là 9.990.000. 9.990.000 bạn nhá. Đây là mức học phí chính thức là 9.990.000. Đó. Và tôi tin chắc rằng với học phí như thế này thì sẽ rất nhiều người muốn tham gia. Bởi vì mình bỏ ra có gọi là 10 triệu mà mình thu được lại kiến thức rất là nhiều. Và quan trọng là mình ngay lập tức làm được những cái sản phẩm đẹp. Mình bán 1-2 sản phẩm là mình đủ tiền học phí nhá. Tôi còn một cái tin vui nữa cho bạn là nếu bạn giữ chỗ sớm thì cứ mỗi một ngày từ giờ cho đến trước khi khóa học khai giảng thì cứ mỗi một ngày tôi sẽ dành cho 5 bạn may mắn, chỉ có 5 người thôi. 5 người may mắn sẽ nhận được suất học vô cùng đặc biệt nhé. Học phí chính thức đang là 9.990.000 thì 5 người may mắn này sẽ nhận được cái giá ưu đãi chỉ còn 4.990.000 thôi. Bạn nghe kỹ này, chỉ còn 4.999.000 thôi. Và đương nhiên là cái này là cái số lượng ưu đãi này là có hạn nhé. Bởi vì cái khóa này là tôi làm sẽ rất là mất công. Kiến thức là tôi sẽ phải đầu tư rất là nhiều, bạn phải hiểu rất là nhiều. Rồi tôi sẽ phải may lên cho các bạn xem. Tôi sẽ phải hướng dẫn các bạn cách cắt, cách may. Thì bạn nhanh chóng xuống cái đường link ở phía dưới và đăng ký, vừa là nhận cái dập này, 2 cái dập này miễn phí, vừa là để luôn số điện thoại và email. Bạn chỉ cần để số điện thoại email thôi là bạn đã có cơ hội nhận được cái học phí của khóa học này chỉ còn 4.999.000 nhá. Và học phí này nó sẽ chỉ có ưu đãi áp dụng trong thời gian trước khóa học này diễn ra. Tức là trong thời gian tôi đang làm các cái bài giảng cho khóa học này, khóa học đầm cúp ngực này, đầm dạ hội này nhá, thì mới được ưu đãi đấy thôi. Còn khi khóa học này chính thức khai giảng thì học phí của nó sẽ là 9.990.000. Bạn hiểu cái cách chưa? Tức là vì bạn đăng ký trước sớm ở giai đoạn này thì bạn sẽ có cơ hội và sẽ có cơ hội nhận được cái giá học phí có 4.999.000 thôi. Đó, hãy nhớ rằng ưu đãi này chỉ có giá trị trước ngày khai giảng khóa học này thôi. Khóa học này sẽ khai giảng dự kiến vào ngày 20 tháng 12. Đây là khóa học vô cùng tuyệt vời và đẳng cấp. Tôi chắc chắn là bạn sẽ rất thích học khóa học này. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn tại khóa học thiết kế dập đầm cúp ngực siêu đẳng cấp. Bye bye. Cảm ơn và chúc mừng các bạn đã xem hết video cùng Vũ Trần Đức Hải. Để không bỏ lỡ những video tuyệt vời tiếp theo, hãy nhấn vào nút đăng ký kênh, nút subscribe hoặc nhấn vào xem các video tiếp theo nằm bên trái hoặc bên phải của màn hình. Vũ Trần Đức Hải xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.